chẳng anh nhìn lên. Anh đã đau đầu vì nhớ. Nhịp tim vang lên bồi hồi, ba da ba cô. Anh đã lỡ yêu em mất rồi, ba da ba cô. Giận thì tình đã phai, em đâu rồi người về với ai? Còn lại mình lẻ loi riêng mình tôi hôm nay đâu này. Còn lại gì nữa đâu, anh thì còn lại gì nữa đâu. Giờ thì đành mất em, riêng mình tôi đợi chờ. Đẹp anh trong chiếc quần âu đen, em váy cưới làm dâu đến bên xanh bước bền lâu. Và em là nhất từ nay về sau, okay. Em là nhất ở nơi đông người, ôi đôi mắt đẹp như mây trời. Mỗi thật chất tại sao không cười, tại vì thiếu anh đúng không gì. Cuộc đời cân côi lắm lúc thăng trầm mỗi tối, chỉ ước mong sao để mau được giàu lên. Nhờ người mai mối để gước em về mỗi tối. Hà Nội thì ngàn năm văn vở, anh thì hơi dở dở nhưng mà yêu em. Hà Nội này trời gió, liệu nơi đó có nhớ anh không? Anh vẫn thừa một chiếc chìa khóa cho một ngày em đến mở lòng. Anh biết em không thích xen xùa, chúc em. Anh trong theo đó, đây như sao trời không thấy. Những dấu son còn nơi trên môi hồng em từng ngày em đi khi bao nhiêu khó khăn bên anh nhiều lắm. Em nói em sẽ về đây khi mùa đông tàn. Anh nhớ em. Từ giờ mình sẽ trở thành một người trầm tính, ít nói, không nhảy nữa, lớn rồi. Một ngày nắng đã lên, vui đi mà lo gì. Và công chúa là chỉ có em thôi. Ngày xưa rất xưa ấy, có một nàng công chúa, hồn nhiên như mây trên bầu trời, mùa xuân với gió vờn ra, được tự do cùng mưa hát pha. Trong chiếc quần âu đen, em váy cưới làm dâu đến bên xanh bước bền lâu. Và em là nhất từ nay về sau, okay. Em là nhất ở nơi đông người, ôi đôi mắt đẹp như mây trời. Mỗi thật chất tại sao không cười, tại vì thiếu anh đúng không gì. Nhìn là biết vợ người ta rồi. Không đâu nha, còn trẻ lắm, chưa đi lấy chồng mới có 208 mà. Bảo là nhìn là biết vợ người ta rồi. Không có mắt sao đây. Bàn tay em đã cố với lấy một cơn gió hay là trái tim của anh. Mà gió cứ mãi vô tâm làm sao. Mà gió cứ mãi vô tình làm sao. Music, music. Rồi anh sẽ trả công, đến khi lấy chồng anh sẽ giúp cho
giúp mấy em nắm thúng xôi vô. Bác con lớn béo một vò rượu tâm, giúp mấy em đỡ chiếu em nằm đôi chân. Mỗi cây, mỗi hoa, mỗi nhà, mỗi mình em. Anh sinh ra trong một gia đình gia giáo, sẽ bố lão khi thằng nào nói yêu em. Lêu lêu Nhi bán đồ mà ngại livestream. Ôm một cục hàng về. Ế. Chứ giờ bán đồ nữ mà toàn con trai vô coi. Thế vậy Nhi bán đồ nữ làm gì? Chứ giờ đâu có mẫu nè đâu. Thôi chịu ôm xô đi. Thôi kệ mai trai mặt thử một lần. Mọi người ủng hộ Nhi nhá. Không. Mua cho bồ. Ừ. Bây giờ đang rảnh quá thì làm cái gì, cắt làm cái miệng giả chơi nữa mà. Đó, thấy chưa? Ừ, bộ mày tưởng tao không biết làm hả mày? Mày coi tao làm nè. Đó, đó, à, không, cắt nè, không, nhét vô trong cái miệng nè. Không. Đó, à, mày thấy cái màu cười tỏ nắng của tao chưa hả? Em đang vẽ gì thế? Muốn biết à? Tao thấy bức tranh có chủ đề gì hả em? Đàn bò, gặm cỏ trên đồi. Nhưng mà đàn bò đâu? Bò ăn hết cỏ, bò đi rồi. Đi cỏ? Cỏ bị bò ăn hết rồi còn gì? Nhưng con đồi. Không có bò, không có cỏ, vẽ đồi làm cái gì? Thế à? Thế đây, trả tranh đây. Ba tiếng hát theo mây mưa về nơi xa. Hãy mang theo ân tình người đau. Gái nông thôn không dám mua đồ hiệu, con nhà nghèo sao xứng với nhà anh. Ngày tôi về để anh khỏe lưng bớt đi. Mỗi cây, mỗi hoa, mỗi nhà, mỗi mình em. Anh xua tay ôi trời ơi, cứ hết tiền tiêu anh gọi xin mẹ. Lớn lắm rồi sao mà như là em bé ấy, thế mà đôi khi lại than phiền dám ba chuyện bé như hụt mẹ. Nghe qua mình nhận thế thời gian thu chặt. Giờ thì em ơi, giờ thì em ơi.
lấy chồng anh sẽ giúp cho. Giúp mấy em năm thúng xôi vò, ba con lợn béo một vò rượu tăm. Giúp mấy em đôi chiếu em nằm đôi chân. Nhìn là biết vợ người ta rồi. Không đâu nha, còn trẻ lắm, chưa đi lấy chồng mới có 208 mà bảo là nhìn là biết vợ người ta rồi. Nóng quá, hay là đi biển đi. Anh cứ nói đi biển kiểu gì. Có cách rồi à? Ok, để đi chuẩn bị vali nhá. Đi thôi. Đi. Sai. Biển đây á. Trời ơi. Thế mà bà đi. Ờ.